cháy máy bay chở 176 người ở Hàn Quốc. Phi cơ Air Busan chở 169 hành khách và 7 thành viên tổ lái bị cháy đuôi khi chuẩn bị khởi hành từ sân bay Gimhae của Hàn Quốc. Sự việc xảy ra lúc 22 giờ 26 hôm nay, 20 giờ 26 giờ Hà Nội, tại sân bay Gimhae thuộc thành phố Busan, Đông Nam Hàn Quốc, khi máy bay của hãng hàng không Air Busan chuẩn bị khởi hành đến Hong Kong. Ngọn lửa bùng phát từ đuôi phi cơ và lan dần về phía trước. Lực lượng cứu hỏa tại sân bay triển khai ngay lập tức mọi nguồn lực sẵn có để dập lửa. 169 hành khách và 7 thành viên tổ lái trên chuyến bay đã thoát hiểm an toàn bằng máng trượt khẩn cấp. 3 người bị thương trong quá trình sơ tán khỏi máy bay, nhưng không gặp nguy hiểm tính mạng. Sự việc xảy ra gần 1 tháng sau thảm họa hàng không chết chóc nhất trên lãnh thổ Hàn Quốc, khi phi cơ Jeju Air chở 181 người phải hạ cánh khẩn cấp, đâm phải tường bê tông cuối sân bay Migan rồi bốc cháy dữ dội, khiến 179 người thiệt mạng. Các bạn hãy đăng ký kênh để cập nhật thông tin miễn phí mới nhất.